được thành lập vào ngày 8 tháng 8 năm 1967 tại thủ đô Bangkok của Thái Lan. ASEAN có tên đầy đủ là Hiệp hội các quốc gia Đông Nam Á, ban đầu có 5 thành viên sáng lập là Indonesia, Malaysia, Philippines, Singapore và Thái Lan. Từ đó cho tới nay, tổ chức này đã mở rộng lên 10 quốc gia thành viên với sự gia nhập của Brunei, Việt Nam, Lào, Myanmar và Campuchia. Trong bối cảnh toàn cầu hóa và thách thức đa chiều đang ngày càng gia tăng, ASEAN đang đứng trước cơ hội cũng như áp lực mở rộng và nâng cao vai trò của mình. Việc kết nạp thêm thành viên mới không chỉ giúp mở rộng ảnh hưởng địa chính trị mà còn tạo điều kiện thúc đẩy hợp tác kinh tế, an ninh và văn hóa trong khu vực. Tuy nhiên, quá trình mở rộng này cũng đặt ra nhiều thách thức về sự đồng thuận, cân bằng lợi ích cũng như đảm bảo tính ổn định và bền vững của khối. Vậy lý do đằng sau việc ASEAN đang mở rộng là gì? Các bạn hãy cùng chúng mình tìm hiểu qua video hôm nay nha! Những thành viên tương lai, họ là ai? Trải qua hơn nửa thế kỷ phát triển, ASEAN đã khẳng định vị thế là một tổ chức khu vực năng động và có ảnh hưởng mạnh mẽ. Để gia nhập, mỗi quốc gia phải đáp ứng các tiêu chí cơ bản được quy định trong hiến chương ASEAN. Cụ thể, quốc gia đó phải nằm trong khu vực địa lý Đông Nam Á, được tất cả các thành viên hiện tại công nhận, đồng ý tuân thủ hiến chương ASEAN và có đủ khả năng cũng như sẵn sàng thực hiện các nghĩa vụ của thành viên. Một trong những nghĩa vụ này là ký kết hoặc là gia nhập toàn bộ các hiệp ước, tuyên bố và thỏa thuận của ASEAN, bắt đầu từ tuyên bố Bangkok năm 1967 và bao gồm mọi văn kiện hợp tác kinh tế, chính trị, xã hội được xây dựng sau đó. Ứng viên cũng cần có khả năng tham gia khu vực mậu dịch tự do ASEAN, duy trì đại sứ quán tại tất cả các nước thành viên, tham dự các cuộc họp cấp bộ trưởng và hội nghị thượng đỉnh, cũng như tích cực tham gia các dự án hợp tác chung. Bên cạnh đó, dù tuyên bố Bangkok ban đầu không yêu cầu tiêu chí về thể chế chính trị, định hướng tư tưởng hay trình độ phát triển, nhưng tổ chức này vẫn giữ nguyên tắc chỉ kết nạp các quốc gia nằm trong khu vực và sẵn sàng hợp tác dựa trên lợi ích chung. Mặc dù vậy, nhiều quốc gia nằm ngoài khu vực Đông Nam Á vẫn bày tỏ mong muốn tham gia hoặc là gắn kết sâu hơn với hiệp hội. Vì lẽ đó, một trong những hướng đi đáng chú ý hiện nay là việc xem xét mở rộng tư cách thành viên, bao gồm các quốc gia chưa phải là thành viên chính thức nhưng có mối liên hệ địa lý, văn hóa hoặc chiến lược với khu vực. Đầu tiên là Timor-Leste. Đây là đất nước đang tiến gần đến việc trở thành thành viên chính thức thứ 11 của Hiệp hội các quốc gia Đông Nam Á, dự kiến tại Hội nghị Thượng đỉnh khu vực vào tháng 10 năm 2025. Theo đó, quốc gia trẻ nhất Đông Nam Á đã nộp đơn xin gia nhập từ năm 2011 và được công nhận là quan sát viên từ năm 2022. Mặc dù Timor-Leste còn gặp nhiều khó khăn về kinh tế do nền kinh tế phụ thuộc lớn vào dầu khí, cơ sở hạ tầng còn yếu, tỷ lệ biết chữ chưa cao và nhiều thách thức về giáo dục, y tế cũng như việc chống tham nhũng, nhưng nước này đã thể hiện cam kết mạnh mẽ trong việc ổn định chính trị và phát triển con người, đồng thời đáp ứng dần các tiêu chuẩn trong 3 trụ cột hợp tác của ASEAN là an ninh, chính trị, kinh tế và văn hóa xã hội. Phần lớn các quốc gia thành viên tổ chức này, trong đó có Indonesia, Malaysia và Thái Lan, ủng hộ quá trình gia nhập của Timor-Leste như một bước tiến chiến lược nhằm tăng cường đoàn kết và củng cố vai trò trung tâm của hiệp hội trong khu vực, mặc dù một số quốc gia như là Singapore vẫn có những băn khoăn về khả năng đáp ứng các yêu cầu. Đối với Timor-Leste, việc gia nhập ASEAN là cơ hội củng cố hòa bình, mở rộng tiếp cận thị trường 686 triệu dân với tổng GDP lên tới 3.954 tỷ đô la, thu hút đầu tư, tham gia các hiệp định thương mại ưu đãi và hưởng lợi từ các cộng đồng kinh tế, chính trị an ninh cũng như văn hóa xã hội của khối. Với vị trí địa chiến lược, cùng với tiềm năng phát triển mạnh trong du lịch, nông nghiệp và năng lượng, nước này có thể trở thành mắt xích quan trọng trong các dự án hợp tác và đảm bảo an ninh hàng hải của khu vực. Về phía ASEAN, sự gia nhập của Timor-Leste sẽ mở rộng phạm vi địa chính trị, tăng cường kết nối kinh tế, hạ tầng và củng cố vai trò trung tâm của khối ở Đông Nam Á. Nhìn về tương lai, sự hiện diện của nước này hứa hẹn mang đến một luồng sinh khí mới cho ASEAN, cũng như khẳng định quyết tâm xây dựng một cộng đồng Đông Nam Á gắn kết, hòa bình và thịnh vượng. Ứng viên tiếp theo là Papua New Guinea. Về vị trí địa lý, dù đây là một quốc gia thuộc châu Đại Dương, nhưng họ có đường biên giới chung với Indonesia, một thành viên ASEAN. Từ năm 1976, nước này đã giữ tư cách quan sát viên đặc biệt của Hiệp hội và tham gia tích cực vào nhiều hoạt động của khối. Với nguồn tài nguyên thiên nhiên phong phú như là khí tự nhiên hóa lỏng, dầu thô và vùng đặc quyền kinh tế rộng lớn, Papua New Guinea có tiềm năng lớn để đóng góp vào phát triển kinh tế và tăng cường kết nối thương mại giữa ASEAN và khu vực Thái Bình Dương.
Tuy nhiên nước này hiện đang phải đối mặt với nhiều khó khăn nội tại như là bất ổn chính trị, cơ sở hạ tầng yếu kém, hệ thống hành chính chưa hoàn thiện cùng với các vấn đề xã hội như là tội phạm bạo lực và lực lượng lao động thiếu kỹ năng. Trong khi về mặt địa lý và văn hóa, họ lại gần gũi hơn với các đảo quốc Thái Bình Dương và có mối liên hệ lịch sử, tài chính chặt chẽ với Australia, khác với Timor-Leste, quốc gia Đông Nam Á thuần túy. Điều này khiến cho quá trình gia nhập của Papua New Guinea đặt ra nhiều câu hỏi về phạm vi địa lý và chiến lược mở rộng của ASEAN. Trong khối, Indonesia là quốc gia duy nhất công khai ủng hộ mạnh mẽ việc Papua New Guinea trở thành thành viên, trong khi đó một số nước khác như là Singapore, Malaysia và Brunei vẫn bày tỏ lo ngại về năng lực kinh tế và thể chế của nước này. Hơn nữa, quá trình gia nhập của quốc gia này sẽ rất khó khăn bởi hiến chương ASEAN yêu cầu các thành viên phải thuộc khu vực địa lý Đông Nam Á và để gia nhập, họ cần sự đồng thuận tuyệt đối từ tất cả các thành viên hiện tại cũng như có thể phải sửa đổi một số điều khoản trong hiến chương. Hiện nay, Papua New Guinea chưa chính thức nộp đơn xin gia nhập nhưng đang tích cực chuẩn bị các điều kiện cần thiết như là mở rộng phái bộ ngoại giao tại các nước ASEAN và nâng cao năng lực tổ chức tại các hội nghị quốc tế. Nếu gia nhập thành công, nước này sẽ giúp hiệp hội mở rộng ảnh hưởng ra khu vực Thái Bình Dương, đồng thời trở thành cầu nối chiến lược giữa Đông Nam Á và các quốc đảo lân cận, tạo thêm cơ hội hợp tác kinh tế và an ninh cho toàn khối. Kế đến là Sri Lanka. Kể từ khi ASEAN được thành lập vào năm 1967, Sri Lanka đã bày tỏ mong muốn trở thành thành viên sáng lập. Dù được Malaysia và Thủ tướng Tunku Abdul Rahman ủng hộ, nhưng Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Singapore, ông Sinnathamby Rajaratnam đã phản đối mạnh mẽ với lý do tình hình chính trị và kinh tế của Sri Lanka vẫn chưa ổn định, nhất là các vấn đề liên quan đến căng thẳng sắc tộc giữa người Sinhala và người Tamil. Bởi lẽ với cộng đồng người Tamil đáng kể ở Singapore, họ lo ngại rằng sự căng thẳng nội bộ ở Sri Lanka có thể ảnh hưởng tiêu cực đến an ninh và hòa bình trong khu vực Đông Nam Á. Ngoài ra, việc vị trí địa lý của nước này thuộc Nam Á, chứ không phải Đông Nam Á, cũng là một trở ngại lớn. Trong khi yếu tố địa chính trị càng làm phức tạp tình hình, khi mà Sri Lanka mong muốn gia nhập ASEAN để giảm ảnh hưởng của Ấn Độ, cũng như tận dụng mối quan hệ hợp tác với phương Tây của khối. Điều này khiến cho Ấn Độ không hài lòng và gặp phải sự phản đối từ các nhóm chính trị trong nước. Kết quả là Sri Lanka phải rút lui và giữ chính sách không liên kết. Sau nhiều năm, đảo quốc này vẫn nỗ lực tiếp cận ASEAN nhưng chỉ được mời làm quan sát viên hoặc là đối tác đối thoại. Vào năm 2023, ông Ranil Wickremesinghe, Tổng thống của Sri Lanka lúc bấy giờ đã thừa nhận việc không gia nhập ASEAN trước đây đã làm nước này mất đi nhiều cơ hội kinh tế. Đến năm 2025, họ chính thức nộp đơn xin trở thành đối tác đối thoại theo lĩnh vực, đánh dấu bước tiến trong hợp tác với Hiệp hội các quốc gia Đông Nam Á. Bên cạnh đó, Sri Lanka hiện là thành viên chính thức của Diễn đàn khu vực ASEAN từ năm 2014, qua đó tăng cường hợp tác về an ninh và chính trị trong khu vực. Dù không thể trở thành thành viên chính thức của ASEAN, nhưng họ vẫn đang tìm cách mở rộng quan hệ thông qua vai trò đối tác đối thoại và tham gia các hiệp định kinh tế khu vực như là RCEP. Một quốc gia khác ở khu vực Nam Á nhưng cũng muốn liên kết với ASEAN, đó là Bangladesh. Với hơn 170 triệu dân và nền kinh tế phát triển nhanh, nước này là đối tác quan trọng về thương mại và đầu tư, đồng thời có quan hệ gắn bó với nhiều nước ASEAN như là Myanmar, Malaysia và Thái Lan. Các vấn đề về nhân quyền, khủng hoảng người Rohingya từng gây tranh cãi, cùng với yếu tố địa lý không thuộc Đông Nam Á đã tạo ra thách thức cho việc gia nhập khối của họ. Từ những năm 1970, quốc gia này đã nỗ lực gia nhập ASEAN và hiện là thành viên Diễn đàn khu vực ASEAN. Từ năm 2024, dưới sự lãnh đạo của giáo sư Muhammad Yunus, nước này đã tích cực vận động sự ủng hộ từ các thành viên chủ chốt như là Malaysia, Indonesia và Thái Lan với mục tiêu trở thành thành viên chính thức trong tương lai. Ngoài Bangladesh thì Fiji cũng từng bày tỏ mong muốn trở thành quan sát viên, trong khi nhiều nước khác như là Australia, New Zealand, Mông Cổ, Palau, Serbia và Thổ Nhĩ Kỳ cũng đã từng đề xuất hợp tác sâu hơn hoặc là gia nhập ASEAN. Tuy nhiên, phần lớn các trường hợp này vẫn vấp phải câu hỏi về ranh giới địa lý, tiêu chí thành viên và tác động đến cấu trúc khối. Điểm chung là dù không phải quốc gia Đông Nam Á, họ đều nhận thấy tầm quan trọng chiến lược, kinh tế và chính trị của Hiệp hội, từ đó chủ động tìm kiếm các hình thức tham gia như là tư cách quan sát viên, đối tác đối thoại theo lĩnh vực hay là thành viên chính thức. Nhưng khả năng được chấp thuận còn phụ thuộc vào sự đồng thuận của tất cả các thành viên hiện tại, cũng như định hướng phát triển lâu dài của khối. Nhìn vào tổng thể, việc cân nhắc kết nạp thêm thành viên mới
không chỉ là câu chuyện mở rộng số lượng thành viên mà còn là bài toán chiến lược về bản sắc, phạm vi và vai trò của ASEAN trong bối cảnh địa chính trị đang thay đổi nhanh chóng. Dù còn nhiều tranh luận và thách thức, tiến trình này cho thấy tổ chức đang không ngừng tìm cách mở rộng ảnh hưởng, tăng cường tính bao trùm và giữ vai trò trung tâm trong cấu trúc khu vực châu Á-Thái Bình Dương rộng lớn hơn. Những điều ASEAN đã đạt được. Kể từ khi thành lập năm 1967, ASEAN đã đạt được nhiều thành tựu quan trọng trong 3 trụ cột chính là chính trị an ninh, kinh tế và văn hóa xã hội, từ đó góp phần duy trì hòa bình, ổn định và phát triển thịnh vượng trong khu vực. Về mặt chính trị, khối đã xây dựng các cơ chế hiệu quả như là Hiệp ước Hữu nghị và Hợp tác năm 1976 và Diễn đàn khu vực ASEAN từ 1994, thúc đẩy đối ngoại, xây dựng lòng tin và ngoại giao phòng ngừa. Năm 2019, ASEAN còn đề xuất tầm nhìn về Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương nhằm thúc đẩy hợp tác mang tính xây dựng trong khu vực. Trên mặt trận kinh tế, tổ chức này đã tạo nên một cột mốc lớn với Hiệp định Khu vực Mậu dịch Tự do ASEAN năm 1992, qua đó thúc đẩy hội nhập thị trường, thương mại và đầu tư nội khối. Họ đã ký nhiều hiệp định thương mại tự do với các đối tác lớn như là Hiệp định Đối tác Kinh tế Toàn diện khu vực năm 2020, tạo ra khu vực thương mại tự do lớn nhất thế giới, thúc đẩy tăng trưởng sau đại dịch Covid-19. Bên cạnh đó, mức thuế quan nội khối ASEAN hiện tại gần như bằng không, ưu tiên phát triển nhiều lĩnh vực trọng điểm như là điện tử, dệt may, nông nghiệp và du lịch. Dù vậy, vẫn tồn tại các thách thức về rào cản phi thuế quan, sự chênh lệch phát triển và mức độ thương mại nội khối còn thấp, với 22% vào năm 2023. Về văn hóa xã hội, khối cũng tập trung xây dựng cộng đồng lấy con người làm trung tâm, giảm nghèo, bảo vệ quyền con người và nâng cao bản sắc chung, đồng thời tăng cường hợp tác phòng chống thiên tai, dịch bệnh và ứng phó với biến đổi khí hậu. Tính đến năm 2024, ASEAN là khu vực đông dân thứ 3 thế giới với 686 triệu người và GDP đạt 3.954 tỷ đô la, đóng vai trò trung tâm trong hội nhập kinh tế châu Á và thế giới. Dù còn nhiều thách thức, những thành viên trên cho thấy tổ chức này sẽ tiếp tục là mô hình hợp tác khu vực hiệu quả, đóng góp tích cực vào hòa bình, ổn định và phát triển bền vững. Bên cạnh những thành tựu đạt được, ASEAN cũng phải đối mặt với nhiều hạn chế, xuất phát từ chính cơ chế hoạt động của mình. Với nguyên tắc nền tảng là không can thiệp vào công việc nội bộ của nhau và mọi quyết định đều dựa trên sự đồng thuận, thường được coi là phương thức ASEAN. Cách tiếp cận này đã giúp các quốc gia thành viên duy trì thái độ trung lập, giảm nguy cơ xung đột và giữ được các kênh đối thoại mở, ngay cả trong bối cảnh khu vực tồn tại nhiều tranh chấp, chịu tác động của cạnh tranh chiến lược giữa các cường quốc. Tuy nhiên, do thiếu quyền lực ràng buộc pháp lý như là Liên minh châu Âu, nên việc tuân thủ các thỏa thuận hoàn toàn phụ thuộc vào thiện chí chính trị của từng nước. Điều này khiến cho ASEAN đôi khi bị đánh giá là phản ứng chậm hoặc là thiếu sức mạnh trong xử lý các vấn đề cấp bách và nhạy cảm, đặc biệt là những tranh chấp lãnh thổ phức tạp. Biển Đông là một ví dụ rõ ràng cho cả vai trò lẫn hạn chế của ASEAN. Sau khi ký tuyên bố về ứng xử của các bên ở Biển Đông với Trung Quốc vào năm 2002, hai bên bắt đầu thảo luận về bộ quy tắc ứng xử từ năm 2014 và chính thức đàm phán vào năm 2018. Gần 30 năm qua, mục tiêu là xây dựng một bộ quy tắc nhằm kiềm chế căng thẳng, quản lý tranh chấp và thúc đẩy hợp tác. Song ASEAN chủ yếu đóng vai trò là diễn đàn đối thoại, không áp đặt các giải pháp pháp lý ràng buộc. Đến tháng 3 năm 2025, vòng đọc thứ 3 của bộ quy tắc ứng xử hoàn tất, làm dấy lên hy vọng rằng Malaysia với vai trò chủ tịch ASEAN năm 2025 sẽ thúc đẩy tiến trình trước thời hạn năm 2026. Tuy nhiên, tiến trình ấy vẫn bị cản trở bởi bất cập pháp lý, bất đồng chiến lược và chia rẽ nội bộ. Dù Trung Quốc là trở ngại chính, nhưng chính sự khác biệt giữa các thành viên ASEAN cũng gây ra những khó khăn không kém. Trong khi các nước có tranh chấp tại Biển Đông bị chồng lấn quyền lợi và khác nhau về ý chí chính trị, thì các nước không có tranh chấp lại ưu tiên quan hệ kinh tế với Trung Quốc. Điều này khiến cho việc hình thành lập trường chung về Biển Đông trở nên rất khó khăn. Dù vậy, trong năm 2025, Malaysia, đồng chủ tịch đàm phán với Trung Quốc, đã tổ chức nhiều cuộc họp quan trọng như là hội nghị lần thứ 48 về thực hiện tuyên bố về ứng xử của các bên ở Biển Đông và hội nghị lần thứ 24 về thực hiện tuyên bố. Với 5 vòng đàm phán, bộ quy tắc ứng xử diễn ra ở nhiều thành phố ASEAN và Trung Quốc, thể hiện cam kết duy trì đối thoại. Với Việt Nam, đối thoại Shangri-La vào ngày 31 tháng 5 năm 2025, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng Đại tướng Phan Văn Giang khẳng định Việt Nam kiên trì giải quyết tranh chấp bằng biện pháp hòa bình, tuân thủ UNCLOS năm 1982, thực hiện đầy đủ tuyên bố về ứng xử của các bên ở Biển Đông và mong muốn sớm đạt được một bộ quy tắc ứng xử thực chất, hiệu quả.
Dù còn nhiều thách thức, nhưng ASEAN xác định thành công không chỉ nằm ở việc hoàn tất văn kiện mà còn ở khả năng duy trì động lực ngoại giao, củng cố vai trò trung tâm và đảm bảo hòa bình, ổn định lâu dài ở khu vực chiến lược này. Liệu Campuchia có bị loại khỏi ASEAN? Trước những diễn biến xung đột biên giới Campuchia-Thái Lan trong năm 2025, cùng với vai trò ngày càng gây tranh cãi của Phnom Penh trong các vấn đề khu vực, đã làm dấy lên câu hỏi liệu Campuchia có vi phạm hiến chương ASEAN và có thể bị loại khỏi khối hay không? Nguyên nhân xuất phát từ hai yếu tố chính. Thứ nhất, Phnom Penh được cho là có quan hệ quá thân cận với Trung Quốc khi đã nhận nhiều khoản hỗ trợ tài chính và đầu tư quy mô lớn, đặc biệt thông qua sáng kiến vành đai và con đường. Nhiều nhà quan sát quốc tế cũng cho rằng mối quan hệ kinh tế chính trị lệ thuộc vào Trung Quốc của Campuchia là rất rõ ràng, bởi lẽ Trung Quốc là thị trường xuất khẩu lớn nhất, nhà đầu tư trực tiếp hàng đầu và là nguồn vốn vay chủ chốt của Phnom Penh. Sự lệ thuộc ấy khiến cho Campuchia bị coi là công cụ để Bắc Kinh gia tăng ảnh hưởng và gây chia rẽ ASEAN, khi xứ sở Chùa Tháp thường xuyên bị cho là ngăn cản hoặc làm suy yếu sự đồng thuận chung của ASEAN và cản trở khối đưa ra lập trường thống nhất về các vấn đề nhạy cảm, nhất là Biển Đông. Chẳng hạn như trong nhiệm kỳ Chủ tịch ASEAN năm 2012, Campuchia bị cáo buộc đã chặn việc đưa ra tuyên bố mạnh mẽ về tranh chấp Biển Đông, ủng hộ giải quyết song phương với Trung Quốc và phản đối đề xuất tăng cường hợp tác an ninh hàng hải, làm cho ASEAN khó đạt được lập trường thống nhất. Tương tự, trong vấn đề Myanmar, khi giữ chức Chủ tịch ASEAN vào năm 2022, nước này cũng bị chỉ trích là có lập trường mềm mỏng với chính quyền quân sự. Một số nhà ngoại giao nhận định Phnom Penh đang hành xử như đại diện cho Bắc Kinh khi đã đi ngược nguyên tắc trung lập của khối và tiềm ẩn nguy cơ gây chia rẽ nội bộ. Tuy nhiên, phía Campuchia đã bác bỏ các cáo buộc này, cho rằng đây chỉ là ý kiến cá nhân mang tính thổi phồng, đồng thời viện dẫn phương thức ASEAN, nguyên tắc không can thiệp vào công việc nội bộ của nhau. Vào năm 2023, Phnom Penh tiếp tục bác bỏ đề xuất tăng cường hợp tác an ninh hàng hải, khiến cho ASEAN không thể thống nhất lập trường và vô tình giúp cho Trung Quốc thúc đẩy chương trình nghị sự của mình. Điều này gây nguy hiểm cho sự gắn kết nội khối, ngay cả khi ASEAN đang chuẩn bị cho các cuộc tập trận hải quân ở Biển Đông, sự kiện được xem là phép thử quan trọng cho sự thống nhất và vai trò trung tâm của khối. Thứ hai, vấn đề căng thẳng với Thái Lan có nguy cơ leo thang thành chiến tranh toàn diện đã thách thức hai nguyên tắc then chốt của Hiệp ước hữu nghị và hợp tác ASEAN, đó là không can thiệp vào nội bộ và không sử dụng vũ lực. Đây là những giá trị cốt lõi giúp duy trì sự tồn tại của khối, nên bất kỳ hành động nào vi phạm đều có thể dẫn đến việc xem xét lại tư cách thành viên. Tranh chấp xung quanh khu vực Previhir giữa hai nước với các cuộc đụng độ đẫm máu giai đoạn 2008 cho đến 2011 và nay lại trở thành điểm nóng khi giao tranh bùng lên nhiều tuần liên tiếp trong năm 2025. Ngày 28 tháng 7 năm 2025, nhờ vai trò trung gian của Thủ tướng Malaysia Anwar Ibrahim, hai bên mới đạt được một lệnh ngừng bắn tạm thời. Tiếp đó là cuộc họp song phương tại Malaysia với sự tham dự của quan sát viên từ Malaysia, Trung Quốc và Mỹ. Nhưng với việc Campuchia bị cáo buộc nhiều lần phá vỡ đồng thuận ASEAN trước đây, nay lại để xảy ra một cuộc xung đột vũ trang với một thành viên khác, thì một số ý kiến cho biết cần phải cân nhắc phương án cứng rắn, kể cả là khả năng tạm đình chỉ hoặc là loại khỏi tổ chức để bảo vệ uy tín chung. Mặt khác, theo Tổng thư ký ASEAN Cao Cầm Hun, tiến trình hòa giải gặp trở ngại lớn do ảnh hưởng của chủ nghĩa dân tộc, tình hình chính trị trong nước của mỗi bên và làn sóng thông tin sai lệch trên mạng xã hội. ASEAN đang cân nhắc cử nhóm giám sát cùng phối hợp với trung tâm AHA để hỗ trợ nhân đạo, nhưng kinh nghiệm quá khứ cho thấy các cơ chế hòa giải nội khối thường kém hiệu quả do thiếu lòng tin và hợp tác thực chất. Điều đáng lo ngại hơn là nếu xung đột leo thang thì nguy cơ Mỹ tái lập căn cứ quân sự ở Thái Lan hoặc Trung Quốc gia tăng hiện diện tại căn cứ hải quân Rim của Campuchia có thể đẩy ASEAN ra ngoài lề, làm suy yếu nghiêm trọng vai trò trung tâm của tổ chức. Trong bối cảnh một thành viên vừa bị cáo buộc cản trở tiến trình chung, vừa để xảy ra xung đột vũ trang với nước láng giềng, thì câu hỏi về khả năng loại Campuchia khỏi ASEAN đã phản ánh lo ngại sâu sắc về sự gắn kết và uy tín của khối trong giai đoạn hiện nay. Dẫu vậy, trên thực tế, Hiến chương ASEAN không quy định rõ ràng về việc loại bỏ một quốc gia thành viên. Trong bối cảnh cả Campuchia và Thái Lan đều đang tham gia tiến trình hòa giải do Malaysia chủ trì và chưa bên nào bị ASEAN chính thức cáo buộc vi phạm hiến chương, một số chỉ trích từ bên ngoài có thể liên quan đến nghĩa vụ theo các công ước quốc tế khác như là chống mìn hoặc là bảo vệ di sản văn hóa, nhưng điều này không đồng nghĩa với vi phạm trực tiếp các nguyên tắc của ASEAN. Bên cạnh đó, do khối hoạt động dựa trên nền tảng tôn trọng chủ quyền, duy trì đồng thuận và tránh can thiệp vào công việc nội bộ của thành viên,
nên việc trục xuất một quốc gia gần như là điều bất khả thi, trừ trường hợp quốc gia đó tự nguyện rời khỏi hoặc có hành vi vi phạm nghiêm trọng tới mức toàn bộ thành viên cùng đồng thuận loại bỏ. Do vậy, ở thời điểm hiện tại, Campuchia vẫn giữ vị thế là thành viên đầy đủ và tham gia tích cực vào các hoạt động của ASEAN. Dù còn tồn tại bất đồng về chính sách đối ngoại, chưa có nước nào trong khối nêu ý kiến chính thức về việc loại bỏ Phnom Penh. Nhìn lại lịch sử, dù cũng có những căng thẳng và xung đột giữa các thành viên, nhưng việc một quốc gia bị loại khỏi khối gần như không thể xảy ra. Ví dụ Malaysia và Philippines từng tranh chấp chủ quyền khu vực Sabah nhưng vẫn duy trì mối quan hệ ngoại giao và hợp tác trong ASEAN. Dù có lúc căng thẳng, tổ chức này giữ vai trò trung gian, khuyến khích giải quyết hòa bình và tôn trọng chủ quyền, giúp tránh xung đột quân sự nghiêm trọng, qua đó thể hiện sự kiên trì của khối trong việc duy trì hòa bình và phản ánh giới hạn trong việc can thiệp trực tiếp vào tranh chấp nội bộ. Ngoài ra, Hiệp hội cũng thúc đẩy tuân thủ luật pháp quốc tế và khuyến khích các bên tìm kiếm giải pháp thông qua ngoại giao với đề xuất cập nhật hiến chương nhằm nâng cao hiệu quả giải quyết tranh chấp và bảo vệ khu vực ổn định. Tương tự, Indonesia và Malaysia cũng từng xảy ra xung đột về vấn đề biên giới biển và các cuộc đụng độ liên quan đến ngư dân, nhưng hai nước vẫn là thành viên chủ chốt của ASEAN cũng như không bị đe dọa loại khỏi khối. Bởi lẽ, tổ chức này có truyền thống ưu tiên đối thoại và giữ sự gắn kết giữa các quốc gia thành viên, ngay cả khi xảy ra những tranh chấp phức tạp. Ngoài ra, căng thẳng nội bộ từng xảy ra tại Campuchia trong quá khứ cũng không dẫn tới việc quốc gia này bị tách ra khỏi ASEAN. Ngay cả khi có những bất đồng về chính trị hay quan điểm đối ngoại, các thành viên vẫn duy trì nguyên tắc tôn trọng chủ quyền và không can thiệp vào công việc nội bộ của nhau. Vì vậy, dù đất nước Chùa Tháp có đang gặp khó khăn hay là bị chỉ trích trong khối thì khả năng nước này bị loại khỏi ASEAN vẫn là rất thấp. Nhìn chung, việc ASEAN mở rộng không chỉ xuất phát từ mục tiêu thể hiện tinh thần đoàn kết khu vực mà còn gắn liền với những tính toán chiến lược và lợi ích thực tế. Về địa chính trị và an ninh, việc mở rộng giúp cho ASEAN bao quát toàn bộ Đông Nam Á, hạn chế nguy cơ các quốc gia ngoài khối bị lôi kéo bởi các cường quốc khác và tạo thế đòn bẩy tập thể trong quan hệ các đối tác lớn như là Trung Quốc hay là Mỹ. Cùng với đó, việc đưa một quốc gia gia nhập khối còn giúp giảm thiểu hoặc đóng băng những tranh chấp biên giới và bất ổn tiềm tàng, nhờ chuyển các vấn đề này vào khuôn khổ đối thoại và hợp tác chung. Nói cách khác, đây vừa là chiến lược an ninh mềm, vừa là nước cờ nhằm gia tăng sức mạnh kinh tế, chính trị tập thể. Về kinh tế, việc kết nạp thành viên mới đồng nghĩa với việc mở rộng thị trường nội khối, tăng cơ hội thương mại, đầu tư và cải thiện kết nối hạ tầng. Trên trường quốc tế, mở rộng cũng nâng cao trọng lượng tiếng nói của ASEAN, nhất là trong vai trò cầu nối giữa các khu vực. Bởi lẽ, trong khi việc mở rộng giúp ASEAN gia tăng ảnh hưởng, thì khối cũng đứng trước sức hút ngày càng lớn từ các cơ chế mới như là BRICS, nơi mang lại cơ hội tiếp cận thị trường rộng lớn hơn, nguồn vốn và năng lượng dồi dào. Nhưng đi kèm với đó là nguy cơ phân tán ưu tiên chiến lược, làm suy yếu sự đoàn kết nội khối và cạnh tranh trực tiếp với vai trò trung tâm của ASEAN ở khu vực. Vậy theo bạn, trước tình hình hiện tại, ASEAN sẽ đứng vững và phát triển rộng mở hay là dần suy yếu trước vấn đề chia rẽ nội bộ và sức ép từ các cường quốc? Các bạn hãy để lại bình luận bên dưới nha. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.